mà sẽ được Thành trưng bày trong ngôi nhà thơ lục. Vâng, xin mời sân khấu cho Thùy Linh. Mình sống một cuộc đời mình mong muốn, nên là mình đã đi hết 3 năm đó với nhìn vào thì có vẻ tiêu cực, nhưng mà mình thực sự là mình đã vượt qua được cái con đường đó để mình đạt được cái mục đích. Mà sẽ được Thành trưng bày trong ngôi nhà thơ lục. Vâng, xin mời sân khấu cho Thùy Linh. Mình sống một cuộc đời mình mong muốn, nên là mình đã đi hết 3 năm đó với nhìn vào thì có vẻ tiêu cực, nhưng mà mình thực sự là mình đã vượt qua được cái con đường đó để mình đạt được cái mục đích. Viết cũng như từ chuyện nhà tâm đắc, thì cũng nhận được rất nhiều sự hỗ trợ của bạn bè văn chương.